Kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Những mảnh đời luân lạc của tác giả Trần Đại Nhật. Xin mời quý vị cùng lắng nghe chương 5, Cô gái có bàn tay đẹp. Có thể có những bàn tay khác của những cô gái khác đẹp hơn, nhưng cô gái đang rót rượu ở bàn chúng tôi có bàn tay thật đẹp. Chai Bordeaux đời 1993 trong tay cô gái được nâng niu như một vật quý, chốc chốc lại truyền ra một dòng rượu vang đỏ thắm vào 6 chiếc ly hình chữ Y đặt theo vòng tròn trên bàn. Bàn tay cô gái thon nhỏ, những ngón tay búp măng trắng muốt, móng tay được cắt theo hình mũi viết để trần. Tôi cầm lấy bàn tay cô gái khen: "Trời, bàn tay của em đẹp quá. Uống 50% với bạn anh đi. Người đã 15 năm nay mới gặp lại." Cô gái cười, ân cần cầm ly rượu của người bạn đưa, dùng đôi bàn tay đẹp nâng ngang ngực nói: "Em xin cảm ơn, chúc mừng cuộc hội ngộ của các anh." Cô từ tốn uống nửa ly rượu màu hồng với gương mặt hồn nhiên, rồi trao ly cho bạn tôi. Một cuộc gặp gỡ 6 con người, 6 gương mặt, xanh tím vàng trắng hồng đỏ và rượu màu huyết dụ. Một nhà thơ ngồi đối diện với tôi, có gương mặt gầy nhom, tím tái, bất chợt đọc lên một câu thơ của ai đó với giọng đọc nhỏ nhẹ đã khàn khàn hơi rượu. Hồ trường, ta biết rót về đâu, thơ hay, thưởng một ly. Một doanh nhân yêu thơ nói. Chưa hay bằng những câu này. Người đi chung với bạn tôi, nghe đâu phụ trách ở một phòng kinh tế nào đó nói: "Thấy em phục vụ ân cần, về ở với bố mừng bố nuôi. Thấy em phục vụ ngược xuôi, về ở với bố nuôi bố mừng." Cả bọn cười xòa, cụng ly uống cạn. Tôi thấy cô gái không cười, tiếp tục rót rượu vào ly với đôi bàn tay đẹp hơi run. Gương mặt đỏ chói, trong hơi rượu đã ngà ngà. Người bạn nói: "2 chai nữa đi cô bé, đem thêm mồi, thêm một cái lẩu cá dứa." Thức ăn trên bàn vẫn còn ê hề, nhưng cái lẩu cá dứa một lát được mang lên. Người bạn ghé sát tai người phụ trách phòng kinh tế thì thầm điều gì đó. Anh ta dạ vâng, rồi lăng xăng chạy ra ngoài, sau đó trở lại bàn, ngồi điềm nhiên uống rượu. Khi bữa tiệc sắp tàn, ai nấy đã phừng phừng men rượu. Người bạn đứng lên, giọng chậm rãi trịnh trọng tuyên bố: "Để cuộc vui được mỹ mãn, chúng ta chơi tiếp tăng 2 theo hình thức dân chủ, các bạn có đồng ý không?" "Nhất trí thôi sếp." Anh tài xế có gương mặt trắng trẻo nói. Một chiếc nón lá được cô gái có bàn tay đẹp cầm, bên trong đựng 6 mẩu giấy xếp tư có ghi 6 con số. 5 cô gái mặc áo dài màu thiên thanh uyển chuyển bước ra, đứng vòng quanh bàn. Trên ngực mỗi cô có đính một con số màu đỏ. Tôi nhìn lại, trên ngực của cô gái có bàn tay đẹp cũng có đính một con số màu đỏ, nhưng cô không mặc áo dài. Cô mặc bộ đồng phục của nhà hàng nắng đêm, áo bun trắng, váy xanh kiểu học trò. Ai bốc trúng con số nào sẽ được người đẹp mang con số đó phục vụ đến nơi đến chốn. Nào, mời các bạn." Một người bạn nói. Tôi là người bốc thăm sau cùng. Khi mở mẫu giấy ra, thấy có ghi con số trùng khớp với con số của cô gái có bàn tay đẹp. Tôi nói trước để cho cô yên tâm. Tôi bị bệnh tiểu đường, phải kiêng chuyện ấy, nên cô đừng lo. Vì không muốn bạn bè mất vui, nên tôi phải... Anh chê em phải không? Anh được trả tiền mà, anh không biết chứ giá ở đây đắt lắm. Là bao nhiêu? 200 đô mỗi người, nhưng nếu không make love, em chỉ được hưởng 50 đô thôi. Yêu em đi anh. Chúng ta có cả một đêm dài, cô cứ yên trí về cái khoản đó. Cô là người trẻ và đẹp nhất trong 6 cô, nhưng tôi chỉ thích ngắm bàn tay cô thôi. Anh thật là một người đặc biệt, em thấy chúng cũng bình thường mà. Hay là để em massage cho anh, em so bóp chuyện nhuần nhuyễn lắm. Không,
Tôi thích nằm nghe cô kể chuyện hơn. Hãy kể cho tôi nghe về cuộc đời cô đi. Ví dụ, sao cô sa chân vào chỗ này? À, cũng đơn giản thôi. Cuộc đời em buồn lắm, có gì đáng kể đâu. Mẹ em là con lai Hàn Quốc. Nghe nói ngày đất nước hoàn toàn giải phóng được 1 năm thì người ta đưa bà ngoại và mẹ em lên vùng kinh tế mới ở tận trên núi. Suốt ngày vào núi lượm củi bó lại mang về. Qua ngày hôm sau bà ngoại mang ra chợ bán để có tiền sống. Chẳng có được học hành gì hết. Rồi lớn lên mẹ có chồng lại tiếp tục đi làm thuê khắp nơi. Tội nghiệp cho hoàn cảnh của mẹ vì không được đi học mà cả đời đói nghèo cứ đeo bám. Nhà em không có ông ngoại. Nếu buồn thì em cứ kể ra cho vơi đi. Đêm dài quá, tôi lại chưa muốn ngủ. Thế anh làm nghề gì? Trông anh giống như một ông thầy tu. Thầy tu đâu có vào chốn này, tôi chỉ là một nông dân. Em không tin, tướng anh cũng nho nhã, làm sao cầm cuốc nổi. Gia đình em cũng là một gia đình nông dân, bây giờ vẫn còn sống cơ cực, phải đi làm mướn mỗi ngày. Đây này, cô thấy bàn tay tôi có nhiều nốt chai sạn chưa? Nó thô ráp, đối nghịch với bàn tay mềm mại tuyệt đẹp của cô. Vâng, thật tội nghiệp cho bàn tay nông dân của anh. Nhưng em biết có những ông nông dân vung tiền như trấu, họ cho gái không tiếc tiền. Thôi đừng nói chuyện tiền nong ở đây nữa, đêm dài lắm mộng. Anh nói gì em không hiểu. Đêm dài lắm mộng, để cho tôi ôm bàn tay của cô ngủ được không? Được không cô bé? Đêm còn dài quá, tôi bắt đầu thấy sợ. Em còn nhỏ, không sợ ma thì thôi, còn anh đã lớn lại sợ. Nhưng ở đây, với lớp bảo vệ bên ngoài, làm gì có ma mà anh sợ? Tôi không sợ ma, mà tôi sợ con người, và sợ cả tôi. Anh nói gì em không hiểu. Cô còn bé, không hiểu được đâu, khi nào lớn cô sẽ hiểu. Anh thật sự không cần chuyện ấy à? Không, thôi ngủ đi, cô gái có bàn tay đẹp. Vậy chúc anh ngủ ngon ông thầy tu của em. Chương 6. Cô gái lai Hàn thế hệ 8X. Có một khoảng thời gian khi tôi theo học trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, tôi được nhận vào làm lễ tân tại một khách sạn có nhiều người Hàn Quốc lưu trú. Họ là những doanh nhân thuộc đủ loại ngành nghề khác nhau, sang Việt Nam để tìm kiếm thị trường, chuẩn bị đầu tư và giải trí. Công việc của họ tôi không được biết đến, họ đi về theo những giờ giấc bất thường. Công việc của tôi là chào hỏi, trên môi lúc nào cũng phải nở nụ cười thật tươi, giải thích giá cả, làm thủ tục xuất nhập và hướng dẫn nhận phòng. Tôi thường làm ca đêm vì ban ngày bận học. Nhóm của tôi thường có 4 người, 2 nam, 2 nữ. Về khuya, khi việc ăn ở của khách đã ổn định, trực đêm chỉ còn lại 2 nam. Tôi với thằng bạn cũng lai Hàn tên Kim. Kim có bà mẹ già đã ngoài 60, đôi mắt đã mờ, hai mẹ con dắt díu nhau vào thành phố sống đã lâu, vì ngoài quê không sống nổi. Nó cũng như tôi, khi mới vào phải làm đủ thứ nghề lao động khác nhau, khuân vác mướn, quét chợ, quét đường, phụ hồ, và bây giờ là bảo vệ. Kim nói miễn làm gì ra tiền mà không phạm pháp là nó làm để nuôi mẹ. Nó thương mẹ nhất trên đời, món gì ngon là nó để dành đem về cho mẹ. Chính mẹ nó đã dạy cho nó nên người, không trở thành đầu trộm đuôi cướp, hút sách như những đứa trẻ buổi đời khác. Chúng tôi rất quý mến Kim vì nó là một người con có hiếu. Khách đến khách sạn về đêm thường đi vào từng cặp, những ông già Hàn Quốc và những cô gái Việt còn rất trẻ. Để bảo đảm an toàn, chúng tôi buộc những cô gái vào khách sạn phải để lại chứng minh nhân dân hoặc giấy tờ tùy thân, ví dụ thẻ học sinh hay sinh viên. Chính những giấy tờ này giúp tôi có cái nhìn không được lạc quan mấy về những cô gái thuộc thế hệ trẻ, thế hệ 8X. Sống buông thả ở thành phố, họ là gái gọi, con girl dành cho khách Hàn Quốc.
Có cô gái có gương mặt ngây thơ trong trắng, đôi mắt bồ câu đen tròn, đôi môi hồng tươi mọng. Nếu chỉ gặp ngoài đường, tôi sẽ nghĩ đó là một cô gái nhà lành chưa nhiễm bụi tình. Nhưng khi đi vào khách sạn với một doanh nhân Hàn Quốc đầu bạc, tôi thấy mình như vừa bị đánh mất điều gì quý giá. Giấy tờ ghi cô ấy 18 tuổi, đang là sinh viên, quê ở tận đâu ngoài miền Bắc. Rất nhiều cô gái trẻ là dân miền Tây bị lũ lụt trôi dạt về thành phố kiếm sống. Nhưng nổi bật trong đám trẻ hay lui tới khách sạn là một cô gái lai Hàn, tên là Y, năm ấy mới 18 tuổi, thuộc thế hệ 8X, những người được sinh ra trong thập niên 80. Cô gái lai Hàn có gương mặt trái xoan, tóc nhuộm vàng theo kiểu phim ảnh Hàn Quốc, vóc dáng tuyệt đẹp, có thể khiến cho gã thanh niên nào cũng phải ngước nhìn. Đêm đầu tiên khi đi vào khách sạn với người đàn ông Hàn Quốc, tuổi xồn xồn, tóc chưa nhuốm bạc, cô đưa giấy tờ với nụ cười trang nhã. Tôi hỏi cô với ông ấy liên hệ ra sao? Ông ấy là học trò của tôi. Ông mời tôi đến dạy tiếng Việt trong thời gian lưu trú tại Việt Nam. Thế cô nói được tiếng Hàn? Tôi hỏi một câu bằng tiếng Hàn. Người đàn ông Hàn Quốc bỗng nói chen vào. Tôi nhờ cô gái này đến dạy tiếng Việt. Cô gái quay sang người đàn ông. Thôi chúng ta đi thôi, ông Ly. Khi họ đi vào thang máy để lên phòng, Kim nói với tôi. Ông ấy là một doanh nhân giàu có, muốn học tiếng Việt để làm ăn tại Việt Nam, nhưng sao không dạy ở chỗ khác, lại chọn khách sạn? Tôi cười thầm nghĩ, có trời mới biết họ làm gì trong căn phòng đóng kín. Thời gian sau, qua sự tìm hiểu kín đáo của Kim, tôi mới biết đó là một cô gái lai Hàn đang theo học cùng trường với tôi, ngành Đông Phương học. Cô là con của một doanh nhân Hàn Quốc đang làm việc tại Sài Gòn. Mẹ cô là người Việt. Cô ăn chơi có tiếng trong giới trẻ ở thành phố và xài tiền như nước. Cuộc sống ở thành phố luôn luôn náo động, nhưng mọi việc là diễn ra đều như một guồng máy quay chậm. Trong khách sạn, những người đàn ông đến rồi đi, các cô gái đến rồi về. Chỉ khác một chút là lúc đến, các cô gái trông rất tươi trẻ, dễ thương. Khi về, bộ dạng lại xác xơ, thiểu não. Những người đàn ông trông cũng già hơn, dáng họ trầm lặng, bớt đi cái vẻ sung sức ban đầu. Kim nói đàn ông Hàn Quốc thường dùng sâm và thuốc kích thích để tăng lực nên rất dễ bị liệt dương. Cứ nhìn ông Ly, người đang học tiếng Việt thì biết, bước đi của ông lúc này đã chậm chạp, đôi tay lại thường run rẩy. Bên cạnh ông, cô gái lai Hàn càng ngày càng phởn ra, khi cô đi ngang qua ai cũng phải ngước nhìn. Đêm ấy khi tôi tới khách sạn nhận ca mới hay tin là ông Ly đã chết. Ông ấy chết một mình trong phòng 2 ngày mới được nhân viên dọn phòng phát hiện. Dáng co quắp, gương mặt đau đớn, cơ thể trần truồng. Có người nói ông bị nhồi máu cơ tim, có người bảo ông bị kiệt sức vì chơi bời. Xác ông được pháp y khám nghiệm, lập biên bản theo yêu cầu của gia đình. Xác ông được hỏa táng thành tro rồi gửi về Hàn Quốc. Còn cô gái lai Hàn thuộc thế hệ 8X không còn thấy xuất hiện ở khách sạn và trường học. Có người nói cô đã bị bắt, cũng có người bảo vừa gặp cô ở phi trường với một người đàn ông Hàn Quốc để đi nước ngoài du học. Chương 7. Trận càng mới. Con đường đất đỏ tung lên những đám bụi mù khi có một chiếc xe gắn máy phóng ào qua mặt xe chúng tôi. Cây cối nhà cửa hai bên đường phủ lên từng ván bụi dày, trắng mốc, trông xác xơ dưới ánh nắng gay gắt. Người đàn ông Hàn Quốc có mái tóc hoa râm ngồi bên cạnh tôi ngủ gà ngủ gật, gương mặt có vẻ mệt mỏi. Phía sau, 3 người thanh niên bàn tán chuyện gì đó. Họ nói lớn bằng tiếng Hàn, nghe như đang tranh cãi nhau. Người thanh niên trẻ hơn 2 người kia làm nghề thông dịch, đập nhẹ vào vai tôi. Sắp đến nơi rồi, tới ngã tư trước mặt quẹo trái. Tụi nó muốn gái trẻ đẹp mà không chịu chi xọp. Tiền nào của nấy con ơi. Không biết anh ta đang nói với ai, vì cả 3 người Hàn Quốc kia không hiểu tiếng Việt. Có lẽ anh ta nói với tôi hoặc tự nói với mình. Đến bây giờ tôi mới lờ mờ hiểu mục đích chuyến đi, nên hỏi người thanh niên thông dịch.
Tụi nó đi kiếm gái quê à? Anh ta cười cười, không, nó đi kiếm vợ, tụi nó chê con gái ở thành phố tiền bạc quá. Tôi hỏi, sao họ không kiếm vợ bên đó? Không có tiếng trả lời. Xe chạy qua những ô ruộng lúa đang thiếu nước, trông héo hắt như gương mặt của những người già thiếu người chăm sóc. Người thanh niên chồm ra phía trước, chỉ vào một ngôi nhà xây theo kiểu biệt thự, nổi bật lên trên những căn nhà lụp xụp chung quanh. Anh quẹo vô ngôi nhà đó, tôi có gọi điện báo trước rồi. Tôi giảm ga, lái xe qua cánh cổng đã mở, đậu dưới bóng mát của một tàn cây lớn trên sân. Hơi nóng táp vào mặt, tôi xuống xe, ra phía sau mở cốp cho bọn họ lấy hành lý. Mỗi người mang sau lưng một túi xách lớn, trông như đang đi hành quân. Người thanh niên thông dịch nói với tôi, anh khóa cửa xe cẩn thận, vào uống nước, trời nóng quá. Miền đất này trông có vẻ cằn cỗi. Tôi nói, người thanh niên đi theo bọn họ, anh ta đang áp vào tai chiếc điện thoại di động như một người lính truyền tin. Người đàn bà mở rộng hai cánh cửa kính, mời khách vào nhà. Bà ta có gương mặt đẹp, nhưng thân hình đẩy đà, ánh mắt long lanh, dễ làm siêu lòng đàn ông. Bà ta chào những người Hàn Quốc bằng thứ tiếng Anh bập bẹ, họ bắt tay nhau, cười giả lả. Chiếc quạt trần trong phòng khách quay vù hắt xuống những luồng gió nóng. Trên tủ thờ, ánh điện xanh đỏ nhấp nháy tấm chân dung phủ vải đỏ. Cả bọn ngồi chễm chệ trên những chiếc ghế đệm còn mới. Ba người Hàn Quốc để túi xách dưới chân tôi. Tôi ngồi phía trên một chiếc ghế súp, có thể nhìn cả hai bên. Người thanh niên thông dịch chỉ vào từng người khách giới thiệu. Đây là ông Trang, 51 tuổi, người đã từng sang Việt Nam, đang làm việc cho một công ty với mức lương 3.000 đô mỗi tháng. Còn đây là anh Ly, 42 tuổi, chuyên viên tin học, có mức lương khoảng 3.500 đô. Đây là anh Kim, nhà nhiếp ảnh chuyên chụp khỏa thân, 46 tuổi, lương không biết. Sau đó anh ta quay sang người đàn bà. Còn đây là bà Tơ, đang sống độc thân, là chủ ngôi biệt thự này. Anh ta dịch sang tiếng Hàn cho ba người kia nghe, họ gật gật đầu cười. Anh ta quay sang người đàn bà, nói nhanh. Loại 2 thôi, đừng giới thiệu loại 1, tụi này chi không sộp. Bà ta nói, gái đẹp ở đây bây giờ hiếm lắm, chúng nó bỏ về thành phố tìm việc làm. Nhưng đất hẹp, người đông, có đứa phải ôm hận quay trở lại. Nói xong, người đàn bà quay vào trong gọi. Mang nước đãi khách, hương, lúa, Chính ơi, tụi này là gái quê mới lớn, con lai hàng thế hệ 8X, gia đình nghèo khổ, nhờ tôi kiếm chồng nước ngoài để đỡ tấm thân. Câu sau, bà nói hơi nhỏ giọng, không muốn cho các cô gái đứng lấp ló sau bức rèm nghe. Ba cô gái, tên Hương, Lúa, Chính, có lẽ cái tên bà đặt cho ba cô gái để nghe có vẻ đồng quê, chứ làm gì có sự trùng hợp ấy, tôi thầm nghĩ. Ba cô gái quần jean áo bun khác màu, khép nép ra mỉm cười chào khách. Một cô bưng cái khay đựng 5 ly trà đặt lên bàn. Người đàn bà bập bẹ vài câu tiếng Anh với ba người Hàn Quốc, giới thiệu tên và số tuổi của ba cô gái. Mời dùng nước, trời nóng uống nước trà đá cho mát, bà ta nói với người thanh niên thông dịch. Tôi nhìn ba cô gái, cả ba hình như chỉ từ 18 đến 20 tuổi, cỡ tuổi đứa con gái nuôi của tôi đang học đại học. Ba cô đều có nước da ngăm đen, dáng nhỏ nhắn, gương mặt trông buồn thảm, ánh mắt nhìn xuống lưng bà chủ, lấm lét nhìn ba ông khách có làn da trắng hồng, thân hình phốt pháp. Ba người Hàn Quốc quan sát ba cô gái với đôi mắt của nhà kinh doanh, không biểu lộ tình cảm nào trên mặt. Một lát sau, họ quay sang thì thào với nhau điều gì đó. Người đàn ông tên Trang nói với người thông dịch. Anh thanh niên vừa cười vừa đáp, yeah, yeah. Rồi lấy bút ra cầm tay, anh bảo từng cô gái đi tới đi lui cho khách xem, hỏi rồi ghi ngoằn ngoèo vào mẩu giấy. Tất cả ba cô gái đều có mẹ là nông dân con lai hàng, học chưa hết cấp 1. Cô gái mặc chiếc áo bun màu tím, bỗng có những giọt nước mắt lăn dài trên má.
Khi ba cô gái đã quay vào trong, người thanh niên thông dịch chồm sát người đàn bà nói nhỏ: "Tụi nó nói với nhau, mấy em này mắc một mí nhỏ xíu, giống con gái Hàn Quốc, chứ không giống con gái Việt Nam. Sau này về bên đó, đua đòi tốn kém tiền cho việc thẩm mỹ nhiều lắm. Hãy lựa mấy em mắc 2 mí, to, đẹp tự nhiên, tóc dài dễ thương. Mấy em này để ngủ qua đêm thì được, còn cưới làm vợ thì không." Ba người Hàn Quốc vội bưng 3 ly trà đá đã loãng lên uống ừng ực, họ đang khát. Người thanh niên tên Kim nói qua người thông dịch: "Có em nào trẻ đẹp, còn Origin không, chở đi Vũng Tàu chơi." Hình như sau bức rèm có tiếng khóc hổ thẹn cho số phận của cô gái mặc áo buôn màu tím. Nhớ đến đứa con gái nuôi đang đi học, tôi bỗng có ý định sẽ tháo chạy khỏi chuyến đi này, càng sớm càng tốt, như người ta cố tháo chạy khỏi một trận càn hồi chiến tranh. Chương 8: Những mảnh đời luân lạc. Những trang nhật ký sau đây được tôi ghi chép lại trong thời gian đi tìm tung tích những người con lai Hàn. Những dòng chữ ghi vội vã, có chỗ bị mờ nhòe, có những trang vở học trò được làm bằng giấy xấu, bây giờ đã bị ố vàng theo thời gian, vẫn hiện rõ lên trong tâm trí tôi về những mảnh đời luân lạc mỗi lần đọc lại. Họ vẫn còn sống đâu đây quanh ta, một cuộc sống trong địa ngục trần gian với các thế hệ con cháu tiếp nối cho đến bao giờ. Ngày tháng năm, nghe nói ở Vịnh C có một đứa sơ sinh Hàn sau khi chào đời đã bị đâm vài nhát dao vào bụng, cái xác bị vứt vào thùng rác, mình không cầm được nước mắt. Trên đời tại sao có người mẹ nào nhẫn tâm như vậy, hoàn cảnh nào đưa đến khiến người mẹ ấy phải giết chết đứa con mình mới đẻ ra bằng những hành động man rợ như thế? Người ta thường nói hổ dữ còn không ăn thịt con kia mà, ở đây người đàn bà đã làm điều ấy, chắc chắn phải có những lý do vô cùng căm phẫn. Tôi quyết định sẽ đến tận nơi để tìm hiểu câu chuyện này. Ngày tháng năm, chuyến đi khá vất vả bằng đủ loại phương tiện, xe lửa, xe đò, xe ôm. Có đi khỏi thành phố nơi mình đang sống mới thấy đời sống của dân miền Trung còn khá vất vả. Những mảnh ruộng cằn cỗi, xơ xác, những mái nhà lụp xụp tồi tàn, những gương mặt đen đúa khắc khổ, những dáng người gầy còm trong bộ quần áo tả tơi, vá víu, đâu phải chỉ là hậu quả của chiến tranh mà còn là hậu quả của một thời kỳ quá độ bao cấp. Sự lầm lẫn về cách làm, khoanh vùng kinh tế địa phương cũng như sự quản lý lỏng lẻo về con người đã dẫn đến một đời sống cơ cực như vậy. Không biết đến một lúc nào đó người dân sẽ trách ai đây, hay chỉ ngửa mặt kêu trời không thấu. Tôi đến một làng quê nghèo cách Vịnh C chừng 20 cây số đường chim bay. Nơi đây trong thời chiến lược được xem là một vùng sôi đậu, được sự chăm sóc của Trung đoàn 30 thuộc Sư đoàn Bạch Mã Đại Hàn bằng những trận hành quân càn quét cùng quân đội đồng minh và lính quốc gia. Điều đó còn ghi dấu trên những ngôi nhà đổ, tường vách lỗ chỗ, vết bom đạn, những thân dừa cháy xém, cục đầu, những ánh mắt cảnh giác, nghi ngờ khi nhìn người lạ. Tôi hỏi một người đàn ông có vóc dáng gầy nhom tình cờ gặp trên đường: "Chú ơi, ở đây có biết nhà bà B không?" Người đàn ông đang vác cuốc dừng lại ven đường, hấp háy đôi mắt nhỏ e dè nhìn tôi từ đầu đến chân, rồi từ chân lên đầu. Một lát sau, ông ta thận trọng hỏi: "Ông là ai? Làm nghề gì? Ở đâu lại? Hỏi nhà bà B làm chi?" Tôi hỏi lại: "Thế ông có biết nhà bà B không?" Người đàn ông vẫn dương đôi mắt nhỏ, đứng nhìn tôi bên vệ đường không nói. Tôi thấy chán nản bỏ đi. Tôi không hiểu tại sao con người lại nhìn con người bằng ánh mắt nghi kỵ như vậy. Người dân quê Việt Nam mình từ trước đâu có vậy. Không lẽ vì cuộc sống đói khổ, họ đã nhìn người lạ như nhìn thấy kẻ thù? Tôi không trách họ mà cảm thấy thương cho họ, những người dân quê chân lấm tay bùn ấy. Chỉ trách những kẻ đã nhồi nhét vào đầu óc họ một loại ý thức hệ không đúng bản chất của con người để sử dụng họ như những công cụ. Ngày tháng năm,
Nhà bà B bị phá tan hoang vì sự phẫn nộ của một người nào đó. Tường vách đổ sụp, mái tôn bị tháo dỡ, cỏ dại và dây leo mọc lên tùm. Một con mèo đen ngồi thu chân trên đống gạch vụn, chăm chú rình mồi. Tôi quay trở lại, mồ hôi vã ra như nước tắm, nên ghé vào một quán nước ven đường. Người bán quán là một phụ nữ đứng tuổi, chào tôi bằng nụ cười toe toét, nhưng ánh mắt không cười. Bà ta hỏi: "Cậu uống gì?" Bà cho chút gió và một ly chanh đá, trời nóng quá. Người đàn bà vào trong, đem ra đưa tôi một cái quạt làm bằng mo cau đã cũ. "Cậu dùng tạm, trời nóng quá." Khi người đàn bà mang ly chanh đá ra, tôi hỏi: "Bà có biết bà B không? Bây giờ gia đình họ đi đâu rồi?" Bà ta lại hỏi: "Cậu là ai mà hỏi bà B?" Tôi là ai? Một người xa lạ đang đi sưu tầm danh sách những người con lai hàng. Nhưng đâu cần nói những điều ấy cho bà ta biết, nếu thế sẽ rước họa vào thân. Tôi trả lời: "Tôi là cháu kêu bà B bằng gì, ở trong Nam ra thăm, không ngờ nhà cửa tan hoang hết." Như tìm được người để nói chuyện, người đàn bà ngồi xuống chiếc ghế gỗ trước mặt tôi. Bà ta kể lại: Bà B có một đứa con gái mới 18 tuổi bị cưỡng hiếp trong một lần lính Nam Triều Tiên đi Càn. Tụi nó đi qua làng, bị du kích bắn tỉa chết hết một thằng, nên nổi giận, muốn giết sạch cả dân làng. Chúng nó lùa dân ra bờ sông, bất kể già trẻ bé lớn mà tụi nó gặp. Nó bắt quỳ xuống rồi xả súng máy quét sạch. Xác người trôi lên khền, máu nhuộm đỏ cả một khúc sông, thảm lắm cậu ơi. Mấy ngày sau, quà ó còn bay đầy trên khúc sông đó. Hôm đó, tôi và bà B có việc đi thành phố nên thoát chết. Con gái bà B trốn được trong một cái xó xỉnh nào đó, nhưng bị một thằng lính Nam Triều Tiên phát hiện, cưỡng hiếp xong, thấy tội nên nó tha, nó không giết. Còn chồng bà B bị giết trong đám người ven sông. Khi tôi và bà B từ thành phố trở về, thấy cảnh đó, bà B trở nên điên loạn. Nhưng chiến tranh mà cậu ơi, biết làm sao được. Người dân tựa như ngọn cỏ cho người ta giẫm đạp, gió thổi bên nào thì rạp theo bên đó, khổ sở trăm bề cậu ơi. Tôi bưng ly chanh đá lên uống ừng ực. Trời nóng như thiêu như đốt, có lẽ một phần do câu chuyện của người đàn bà bán quán kể. Nghe nói đứa con lai hàng bị giết chết, đem vứt vào thùng rác. Tôi hỏi người đàn bà ta nhìn tôi thở dài não ruột. Oan oan tương báo cậu à, chính lòng căm thù lại đẻ ra căm thù, để tôi kể tiếp cho cậu nghe. Bị hiếp, cha chết, đứa con gái phải bỏ học, ở nhà làm ruộng nuôi mẹ. Bà mẹ lại khi tỉnh khi mê, cho nên khi người ta phát hiện ra đứa con gái bà B có thai thì đã 3-4 tháng rồi, đâu có thể phá cái bào thai ấy được. Bà B thì lúc tỉnh lúc mê, thấy con gái mình như vậy thì ôm nó khóc, biểu phá đi. Lúc mê thì hành hạ đánh nó, xé cả quần áo của con nhỏ tả tơi. Rồi đến ngày đứa con gái chữa hoang sinh nở, đó đúng là một đêm kinh hoàng. Con nhỏ chuyển bụng đau, kêu la từ buổi sáng đến đêm mới sinh. Chính tôi cắt rốn cho đứa trẻ chứ ai, mẹ tròn con vuông. Nó sinh ra một đứa con trai khấu khỉnh, bụ bẫm, mắt một mí, y như mấy thằng lính Nam Triều Tiên. Nhưng cậu có thể tưởng tượng không, khi thấy đứa nhỏ khóc ê ê chào đời, bà B tóc tai bù xù, nổi cơn điên, nói cười sằng sặc, cầm con dao rượt hai mẹ con nó, đòi giết đứa nhỏ để trả thù cho chồng bà. Nhưng đứa trẻ con có tội tình gì đâu, mẹ nó cũng chỉ là nạn nhân vô tội. Tôi và mấy người hàng xóm chạy theo khuyên bà đâu có nghe, cứ cầm dao rượt tới. Con nhỏ phải ẵm con chạy vòng vòng trong vườn, trốn vào một bụi lùm nào đó. Bà B vô nhà đóng cửa lại, tưởng bà đi ngủ đã yên, thì chúng tôi bỏ về. Nhưng chính tiếng khóc của đứa trẻ đã làm bà B phát hiện ra chỗ hai mẹ con nó núp. Chẳng nói chẳng rằng, bà kéo đứa trẻ ra khỏi tay mẹ nó, quăng xuống đất, rồi cầm con dao nhọn đâm tới tấp vào thân hình non nớt đứa bé sơ sinh, rồi bỏ đi. Đứa con gái la khóc dậy trời, ẵm cái xác đứa con cứ đi vòng vòng cho đến sáng, rồi cũng nổi cơn điên, vứt
đứa bé vào một sọt rác. Sau đó cả hai mẹ con bỏ đi đâu mất, nhà cửa không người chăm sóc, trở thành ngôi nhà hoang, bị người ta lén tới dỡ mái rồi đập phá. Bây giờ không biết họ đã trôi dạt về đâu, dễ chừng cũng đã chục năm rồi cậu à. Bà B thì chắc đã chết, còn đứa con gái của bà ta tôi không biết. Ngày tháng năm, nghe nói ở tỉnh B cũng có 2 trường hợp sinh con lai hàng khá bi đát xảy ra. Tôi xin kể tóm tắt 2 trường hợp này. Có người tin, có người không tin, nhưng biết làm sao được, sự kiện có thật, đã xảy ra như vậy, nhưng cái nhìn suy nghĩ của mỗi người mỗi khác. Trường hợp thứ nhất, qua lời tường thuật của một người chăn nuôi ngựa. Tôi là người duy nhất trong làng còn làm nghề chăn nuôi ngựa để cung cấp giống ngựa con và cho những người chạy xe thổ mộ. Giống ngựa có trí nhớ về mùi rất tốt. Một con ngựa con xa mẹ, dẫu người ta có bắt nó đi sang một tỉnh khác nuôi lớn lên, thì khi gặp lại mẹ nó vẫn nhận ra. Giống ngựa không bao giờ loạn luân, đó là một đặc tính của ngựa mà tôi rất quý. Tôi còn nhớ trong làng tôi có một cô gái chữa hoang với tuổi đại hàng đóng trong một doanh trại gần đó. Không biết cô gái ấy đã lấy thằng lính đại hàng nào, vì tụi nó thoạt nhìn thì đều na ná giống nhau, cũng lùng lùng, mắt một mí, cắt tóc ngắn, vóc dáng thấp thấp, nhưng tướng đi thì chắc chắn. Gia đình cô gái thấy cái bụng của con gái càng ngày càng nhô cao, có hỏi thì cô gái ấy chỉ lắc đầu, cười cười, ngơ ngác chỉ tay vào doanh trại đại hàng. Khi tụi nó dỡ doanh trại đi nơi khác thì cô gái ấy như người bị bệnh tâm thần. Chiều chiều bẻ một nhành lá, cầm tay hô hô, đi qua đi lại chỗ đóng quân của doanh trại cũ, vừa đi vừa hát lảm nhảm những câu vô nghĩa nào đó. Nhà cô gái thì ở cạnh nhà tôi một quãng. Khi đi qua, cô hay nhìn vào cái chuồng ngựa. Lúc tôi đang tắm táp, lúc thì tôi kỳ cọ cho từng con ngựa, hoặc đang bỏ cỏ tươi cho đàn ngựa ăn. Dáng cô gái bơ phờ, đầu tóc rủ rượi, xơ xác, cháy nắng, cái bụng to lặt lè, bước đi khó khăn, hình như cô gái ấy đã gần tới ngày khai hoa nở nhụy. Rồi một đêm, trời đã về khuya, tôi đang ngủ thì nghe có tiếng lũ ngựa hí, lẫn tiếng con nít khóc. Lũ ngựa thỉnh thoảng hí lên khi có một mùi lạ nào tới gần. Tôi lắng nghe, trở dậy thì nghe tiếng la hét của ai đó rồi im bặt. Không khí ban đêm tĩnh lặng đến lạnh lẽo, bầy ngựa vẫn đang lục đục trong chuồng. Tôi đốt ngọn đèn chai đi soi thử có việc gì xảy ra. Lúc ấy, thật tình mà nói, tôi rất buồn ngủ và không thấy có điều gì xảy ra. Đến sáng, trời ơi, khi tôi ra chuồng ngựa thì thấy một đống thịt bầy nhầy còn mang cái đầu dập nát của một đứa trẻ sơ sinh, ai đã quăng vào chuồng ngựa. Tôi tri hô lên, người ta chạy tới mới biết là đứa con mới đẻ của cô gái điên dại có chữa hoang với tụi lính đại hàng. Tôi chôn cất tử tế và xây dựng cho đứa bé một ngôi mộ nhỏ dưới cội cây hoàng lan. Còn cô gái đã bỏ làng đi đâu mất. Cho đến bây giờ, từ đó tôi không thích chăn nuôi ngựa nữa. Ngày tháng năm, tôi nhớ mãi hình ảnh của người đàn bà Câm ngoài quê tôi. Thời chiến tranh, nhà bà sống gần một doanh trại của lính đại hàng đóng quân. Lúc ấy, bà mới là một cô gái 20 tuổi, chỉ thua mẹ tôi vài tuổi. Nghe mẹ tôi kể, người đàn bà ấy bị câm và bị bệnh đậu mùa nên không có chàng trai nào để ý đến. Mặc dù bà có gương mặt coi cũng tạm được, nói chuyện với người khác, bà ra dấu bằng tay với những cử chỉ của riêng bà. Lúc đầu không ai hiểu gì cả, sau dần người ta cũng quen thuộc, biết bà muốn nói gì. Ví dụ bà thường lấy tay chỉ trỏ vào doanh trại đại hàng và chỉ vào cái ấy của bà, người ta cười ồ lên và hiểu là tụi lính đại hàng đã nhiều lần hãm hiếp bà hay bóc hốt gì đó. Lúc còn nhỏ, tôi sống ở nhà bà ngoại, thường đánh heo đực đi thả nọc.
bây giờ người ta gọi là đi phối giống cho những nhà có nuôi heo nái cần. Nên thỉnh thoảng có gặp bà, mỗi lần gặp tôi, bà thích lấy tay chỉ vào đôi mắt một mí của tôi rồi ra dấu cho tôi, hiểu nó giống đôi mắt một mí của con bà. Những lúc như thế, tôi thấy gương mặt bà căm thật tội nghiệp. Đôi mắt bà rớm lệ khi nhớ đến những đứa con rơi với lính đại Hàn. Sau mỗi lần sinh nở, bà phải cho người ta vì nuôi không nổi. Nghe nói bà có tới 3 đứa con lai Hàn, chúng không biết cha chúng là ai, và tôi cũng không tài nào tìm được những người con lai ấy, bây giờ ở đâu, họ còn sống hay đã chết. Còn người đàn bà ấy hiện giờ trở thành một bà già còm cõi, đi xin ăn hàng ngày, thỉnh thoảng ngửa mặt lên trời, ngéo ngón tay, trở lại đưa lên cao như một dấu hỏi. Ngày tháng năm, một cô gái khác đã bỏ một đứa bé sơ sinh lai Hàn vào một chuồng dê. Đứa bé này khát sữa la khóc, nhưng số phận của nó may mắn hơn đứa bé bị bỏ vào chuồng ngựa. Một con dê mẹ có sữa cho con bú đã tới ngửi ngửi đứa bé. Hai tay của đứa bé hô hô lên không trung, trúng bầu sữa của con dê mẹ, và con dê mẹ không biết bằng một phép lạ nào đó, nó đã cúi xuống cho đứa bé bú bằng những dòng sữa dê của mình. Đứa bé sống được 10 ngày, nhờ sữa dê thì mới có người phát hiện. Ngày tháng năm, còn nhiều cảnh đời có liên quan đến những người con lai Hàn bi đát nhất mà tôi có dịp chứng kiến, ghi lại. Họ đang sống lây lất ở khắp nơi, làm đủ thứ nghề tận đáy xã hội để kiếm sống, để tồn tại. Không giấy tờ, không nghề nghiệp, không tiền bạc. Để đi xuất khẩu lao động, họ sống như bầy chuột, chui rút khắp nơi, từ thế hệ đời con sang đời cháu, đời chắc. Vừa nghèo đói vừa mù chữ vì không được học hành. Ai chịu trách nhiệm về họ? Lịch sử ư? Các chính phủ Hàn Quốc, Việt Nam ư? Vẫn chưa có tiếng trả lời, và những mảnh đời luân lạc vẫn đang sống chui rút như bầy thú hoang giữa sa mạc con người. Phần 5, 6, 7, 8 của tác phẩm Những mảnh đời luân lạc xin được phép dừng lại ở đây. Chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại cả nhà vào lúc 6 giờ sáng trên kênh Cô Khanh Đọc Truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.